No, no, I give up. No, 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 I give up. No, no, can't deny it. No, no, I give up. No, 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 I give up. Chào các bạn nha, chào các bạn đến với kênh của Điện Thoại Số. Trên tay mình là con Oppo A92. Hôm nay mình sẽ làm clip hai màn hình đó nha. Cái này khách xài làm rớt bể nha, sập luôn nha, loạn cảm ứng luôn. Rồi giờ mình bắt đầu tiến hành nha. Này tránh mất thời gian nên mình tháo sẵn cái lưng ra trước rồi nha các bạn, chứ cái lưng của nó không có dễ tháo được. Đây là màn hình của bên mình nha các bạn. Bên mình có bán về luôn nha, để các bạn tự thay ở nhà. Cái tiền chỉ gắn cho đó mình test nha. Test màn hình mình test cái nền trắng trước này các bạn, xem cái đốm sáng rồi học cái gì không. Mình test cảm ứng. Này khách quá ứng dụng là mình không có test được mấy con icon các bạn. Mình test soi bằng bàn phím nha. Test sơ chức năng của nó luôn nha. Hồi nãy mà mình bể bị loạn không có test được chức năng. Các bạn lưu ý là khi mà lắp màn hình cho mình phải vệ sinh cái sợi cái sườn nha, không được để mảnh vụn cái gì sót lại cái sườn. Khi mình ráp màn hình cho mình quấn không có thể cấn hơn màn hình.
tiến hành dán keo nha các bạn. Mình mở màn hình lên test lại lần cuối rồi dán nút link nha các bạn. Test cái vân tay nữa. Đây vân tay nhảy luôn nha. Dán tem bảo hành lại rồi ráp nút lưng nha các bạn. Cột khung rồi nha các bạn. Rồi, đã hoàn thành xong clip thay màn hình con Oppo A92. Các bạn có nhu cầu tới đây thì ghé bên mình chờ khoảng 2 tiếng là có máy nha các bạn.
bạn xem nhớ đăng ký, chia sẻ và like ủng hộ bên mình các bạn. Rồi cảm ơn các bạn.